nói bảo là từ giờ trở đi thì cai rượu rồi không uống nữa. Thế vợ chồng mình đi tìm thuốc để cho mẹ cai rượu, xong rồi đón mẹ về nhà ở cùng với hai vợ chồng mình. Mẹ nói con nhé, từ nay trở đi là không được vào với Tuyết nữa đâu nhé. Xong là mẹ bây giờ mãi về họp chi bộ, các bác đang chờ mẹ. Con mà không nghe lời mẹ đừng trách mẹ đấy nhé. Thằng này cứ mập mờ. Nên hôm nay nói mới biết là nó thế, con bé rất xinh xắn và cuối cùng là cái thằng nhà mình nó toàn giấu. Ra là thế nên nó mới không nói chuyện với mẹ biết đâu. Ở trên cơ quan là thiếu gì người, nhưng mà mình lấy về phải có con có cháu chứ, lấy về lại không có thì lấy về làm gì. Thế mà lúc nào nó cũng bảo thích cái Tuyết cơ. Tức quá rồi. Bây giờ lấy máy rồi gọi cho Hướng xem thế nào. Gọi được ngay mạnh gọi thằng gì. Alo mẹ. Vâng con à, có việc gì này? Sao cơ? Về luôn đi, về có chuyện mẹ muốn nói với con. Giờ Tuyết nó mẹ bức xúc quá, mẹ bảo Tuyết về rồi. Làm sao em Tuyết đi về nhỉ? Thế nhá, con về luôn nhá. Từ giờ trở đi không cho Hướng vào với cái Tuyết nữa, cấm không cho vào nữa. Bực thật. Các em làm việc sau đấy nhé, anh có việc đi gấp một tí. Dạ vâng. Em mang trái ạ. Có gì thì chiều này công chuyện từ sáng mai Vâng. tiếp tục làm việc buồn. Dạ vâng. Anh về trước tí nhé. Vâng. Thế thì về tí nữa mình đi nấu cơm. Cũng sao bây giờ mình Làm tí xong. làm nốt đi xong rồi. Nói rồi chị. Chả biết sếp đi đâu vội thế nhỉ? Mà nếu nhắc đến chả biết là Tuyết nào. Khả năng là có người yêu thật rồi. Nên dạo này nói chuyện với mình cứ lạnh lùng kiểu gì ấy. Họ chẳng muốn thưa mà làm việc thì cứ tự cười ấy nhỉ. Tủm tỉm suốt. Mình thấy thích toán kiểu gì ha, yêu sếp thật tươi lắm, buồn thế này, không chịu lấy chồng không thấy sếp. Sáng quá, chuẩn bị nghỉ đi. Chị. Hai đứa nhìn gì ấy? Không. Nhìn gì đây em? Không biết đâu chị. Tự nhiên thấy mệt quá. Muộn rồi, hai đứa đi nấu cơm đi. Vâng cũng muộn rồi. Thầy nói lắm. Nhé. Đi nấu cơm đi, nếu mà chiều kịp thì đi làm tiếp việc của bà Lan kia, còn không thì sáng mai chị em mình đi. Nhé. Sao dạo này em thấy chịu buồn thế? Tự nhiên thấy mệt rồi. Thật không? Thật chứ. Tâm chị em mình tâm sự với nhau. Không có gì đâu, tự nhiên thấy mệt. Mà em có thấy sếp kiểu gì nhỉ? Nói chuyện với chị em mình thì
lúc thì vui nhưng mà dạo này thì hơi căng ấy. Có lúc chị hỏi chặt chặt thấy chưa, nhưng mà thấy cười tủm tỉm mình làm máy tính mọi cười. Và chắc do công việc, chắc dạo này sếp nghỉ yêu chị ạ. Em cảm thấy thế. Chị cũng nghĩ thế, lúc đấy thấy nói tên Tuyết Tuyết em có nghe thấy không? Mày có nghe thấy không? Sếp nghỉ chắc Chị dạo nghĩ này thế yêu đấy. mà. Thôi không nói nhiều nữa. Mà chị Mệt lắm. buồn nhá. Buồn gì? Chị Mệt lắm. buồn đấy. Đi nấu cơm. Em nói thế là em thấy chị buồn. Giờ này không có buồn đấy, mệt lắm. Đi nấu cơm đi, chị đi hái rau xong rồi nấu cơm nhé. Em nói Chị đừng lấy thức ăn ạ. Gì hay muốn hỏi chơi sao muốn mày vui hăng muốn hỏi chơi này Mẹ ngủ chưa rồi à? con về á. Vâng. Con đi ra ngoài tí. Con về đi lấy cái gì nó về đây đấy thì Con không được mua thức ăn đâu. không lấy cái gì về, mẹ đói lắm đấy. Mẹ Con ở ấy, con con gái. đi tìm xem nhà trọ nhưng mà không thấy có ai ở nhà. Thế hả? Con đi cả buổi không thấy về đấy. Sáng nay con thấy mẹ ngủ ngon quá, con không dám thức mẹ dậy. Con đi tìm cái nhà trọ để cho mẹ ở. Ở như thế này cũng thấy khổ quá, nhưng đi tìm nhà trọ cũng không thấy có ai ở nhà. Bây giờ con muốn nói với mẹ này, con muốn về xin chồng của con xem nào có cho mẹ về ở cùng không, nhưng mà mẹ phải cai được rượu cơ. Ở thế này khổ lắm, bây giờ mẹ biết đấy, ở cái lều này khó này, mai còn mấy ngày nay trời không mưa đấy. Con muốn mẹ không muốn ở đâu, ở khó lắm đấy. nhưng mà chắc Tết này không cho nhà tốt lắm, đẹp này không cho vào. vâng, nhưng mà con nói thế này, bây giờ mẹ phải cai rượu cơ. Bây giờ mẹ xin lỗi con rồi. Bây giờ mẹ không, từ bây giờ là mẹ không uống rượu đấy. Vâng. Nếu mà mẹ ngoan như thế thì con mới dám về xin chồng con để cho mẹ về ở cùng. Nếu không thì nếu mà mẹ không nghe lời ấy thì mẹ vẫn cứ nghiện rượu ấy thì con không dám về xin chồng con để cho mẹ về ở cùng đâu. Bây giờ là cứ nghe con đấy. Không uống rượu. Thế mẹ thấy nghiện thế này khó chịu lắm phải không? Chịu thế nào được, phải nghe con rồi. Nhưng mà trong người có thấy khó chịu lắm phải không? Có thế khó chịu lắm thế nào là đứa là ở liều này ở khó lắm. Vâng, thế mẹ có muốn lấy thuốc, con lấy thuốc cai rượu không? Muốn. Con lấy thuốc cai, mẹ không uống được rượu là tốt lắm đấy. Thế hôm nào con đi ra ngoài hỏi xem ai biết lấy thuốc thì con lấy cho mẹ uống, xong mẹ cai rượu xong là về ở với con. Và cai rượu không thì tí chồng con lại không cho ở. Không mẹ ở thế này khổ lắm, con không muốn cho mẹ ở thế này đâu. Ở này khổ lắm. Bây giờ là con là bảo mẹ là cái gì là mẹ là nghe con rồi. Vâng. Chị Tuyết đi đâu thấy vắng vắng nhỉ? Cháu cán bộ đấy đi rồi. Thế à? Thế chị Tuyết với ông địa chính kia, cán bộ kia là đang yêu nhau ấy. Kệ thôi, bây giờ là lấy thì lấy thôi nhỉ. Vâng. Giờ không phải không con cấm dâu được. của mẹ, không phải chị dâu của con đâu. Giờ
nó là người lạ rồi. Ừ. Giờ thì đi rồi mẹ không cản nó nữa. Bây giờ cứ lấy cháu cán bộ cứ lấy thôi. Bây giờ thì nó cho ở cái lều này thì tốt lắm rồi đấy. Nào con xin được chồng thì mẹ đi về ở cùng con, mà mẹ phải nhớ không được nghiện rượu cơ, uống rượu cơ. Bây giờ là mẹ xin lỗi rồi, bây giờ là không uống rượu được, bây giờ cứ theo con. Đấy, mẹ cứ nghiện rượu là đòi rượu uống này thế nọ, thế không ai chịu được là mới không có ai nuôi mẹ đấy. Bây giờ ở cái lều khổ thế này đấy. Lều này Hai mẹ con ở đây thôi à? ở đây thôi. Con rể về đây. Thế ở đây lâu rồi hả? Xin chị Tuyết ở mấy ngày thôi. Thế được mấy ngày rồi, không thấy. Hôm nọ thì ấy ở được mấy ngày thôi, xin chị Tuyết ở. Em cũng định về xin anh xong rồi là hai mẹ con lại về nhà. Em Cái nhà này, nhà trên là không ở, sao mà xuống đây ở? Cái điều này. anh cũng biết đấy, chị Tuyết có phải con dâu cháu của đây. mẹ nữa đâu. Con cháu không cho ở con dâu ạ. Con rể ạ. Thế chị Tuyết không cho ở ạ? Tuyết không cho ở đâu, em xin chị Tuyết ở mấy ngày thôi, bây giờ cũng hết ngày rồi thì em cũng định về xin anh để mà về nhà, đưa mẹ về nhà. Thế hôm kia em về nhà thì lấy tí gạo về ăn, thế không thấy anh ở nhà. Em định gọi nhưng mà chắc máy của anh cũng hỏng, gọi không được. Thế mẹ bây giờ ở này mẹ có thấy khổ không? Khổ lắm đấy, ở với Lưu khổ lắm đấy, con rể ạ. Rồi mẹ đã về đây rồi, mẹ khổ bao nhiêu mẹ cũng phải ở đây rồi nhá. Nó mẹ khổ lắm đấy, ở đây là khổ lắm. Anh ạ, Được thế. cho đấy cho mẹ về ở cùng nhà mình đi, không thì mẹ ở đây khổ lắm, cái lều bé tí này không ở được đâu. Thôi mẹ đã ở đây kệ thôi, hai vợ chồng mình về thôi. Mình về làm việc nhà thôi, làm ruộng cỏ rất nhiều rồi, cũng nên làm rồi, làm cỏ rồi. Lúc nãy em Mẹ cũng cứ ở nói đây với đây. mẹ rồi, mẹ bảo em bảo là mẹ cai rượu, thế mẹ cũng nói bảo là từ giờ trở đi thì cai rượu rồi không uống nữa. Thế vợ chồng mình đi tìm thuốc để cho mẹ cai rượu, xong rồi đón mẹ về nhà ở cùng với hai vợ chồng mình. Bây giờ anh trai đi tù rồi, không có ai ở nhà đâu, chị dâu thứ hai kia cũng không nuôi mẹ, nên là ở đây với chị Tuyết cũng người ngoài thôi, không phải là con dâu của mẹ rồi. Giờ thì mẹ ở cái lều này không ở được đâu, mấy ngày nữa là mưa gió về là không ở được, chắc là còn đổ đi ấy, không ở được đâu. Anh cho em xin để em lại đưa mẹ về nhà. Thôi bây giờ mình cứ về làm việc nhà đã, mai mình sẽ về thăm mẹ cũng được. Mấy hôm mình lên thăm. Mẹ xin con rể, mẹ xin con rể. Thôi cho Mẹ vợ hai vợ hứa chồng về. bảo về nhà Về thì làm lấy việc thuốc đã. cai rượu, không uống rượu nữa. Mẹ bây giờ mẹ không đi đến Giờ con mẹ- rể là mẹ không uống rượu rồi. Xin mẹ xin mẹ. Bây giờ mẹ ở đây, Mẹ cứ ở em đây về thôi, nhà mấy em cũng hôm không thấy các yên con tâm sẽ đâu. về đón, về xem mẹ, thăm mẹ. Đây là ở khổ lắm, lấy liu đấy, sợ gió đấy, khổ mẹ khổ lắm. Mẹ Ở đây không xin- có cái gì ăn này mẹ anh xin ạ. con rể đi Còn theo ở. không có Dạ. thức ăn đấy. Mẹ xin. Hôm kia còn không có mắm muối ăn để mà ăn. Ăn muối bắp cải luộc, khổ lắm. Bây giờ là ở đây là mẹ khác ở đây là Vâng. ở khổ lắm, có cái gì Mẹ đã hứa rồi bảo về nhà. Thì mấy hôm các ở con cùng không về thì thăm. đấy, Mẹ cứ ở đây.
mấy hôm mẹ xin con rể Mẹ cũng theo. hứa bảo Đi theo, bây giờ về nhà thì lấy thuốc cho uống cai rượu rồi. Mẹ bảo không, từ giờ trở đi không. Bây giờ là Không mẹ uống rượu không nữa. trừ rồi, mẹ không uống rượu đấy. Thôi hai vợ chồng về đây. Thôi về đi. Về nhà làm việc nhà của mình đi. Thế cho mẹ về theo đi. Thôi mẹ Mẹ đi theo nhé, con rể nhé. thôi mẹ ở đây thôi. Cho mẹ về theo đi anh. Hai vợ chồng mình về. Nếu mà anh không cho mẹ về thì em cũng không về đâu. Mẹ xin đi, mẹ xin con rể đi theo. Thôi hai vợ chồng mình về nhà mình còn việc nhiều lắm. Nên Anh mẹ cứ ở đây. cho mẹ về theo đi. Nếu mà anh không cho mẹ về theo thì ở cùng hai vợ chồng mình thì em cũng không về đâu. Bây giờ mình Bây có giờ con thì, cái mẹ lớn hết rồi không- mình về thôi. Mẹ không có chỗ nào mà ở rồi. Bây giờ ở mỗi cái lều này em không thấy yên tâm nữa đâu. Không có cái gì mà ăn đâu. Bây giờ hai vợ chồng mình đón mẹ về ở cùng đi. Không có gì ăn, mai mình lên mình mua thịt mua ấy về cho mẹ ăn. Không, bây giờ cho mẹ về theo đi. Không, nếu mà anh không cho mẹ về theo thì em cũng bỏ anh đấy. Em không lấy anh nữa đâu. Bây giờ anh cứ đi về trước đi. Nếu Thì, mà vợ không về thì anh về trước rồi mai anh hôm cũng để bảo anh không suy ăn nghĩ về xem đấy. đã. Anh về trước để anh suy nghĩ 1-2 hôm đã em ấy xong rồi em mang về. Thế không về thật à? Không về đâu. Nếu mà anh không đưa mẹ đi về cùng ở cùng hai vợ chồng mình em không về đâu. Em sẽ bỏ anh ấy. Em rằng bỏ anh em sẽ không bỏ mẹ đâu. Không về thì anh khác về. Thế Mấy hôm Mẹ xin con rể đi theo ấy. thế không về thật, mấy hôm báo công an về làm việc ấy. không. Nhá. Em Cứ suy nghĩ mấy ngày đi, 2 ngày đi. vâng. Nhá. Mẹ cứ xin con rể đi theo. Anh về trước. Còn 2 Cho ngày nữa mẹ phải về suy nghĩ theo nhá. đi. Mẹ cũng hứa không uống rượu rồi. Thôi quyết định mẹ không về cũng được. Hôm nọ về còn trồng cá vịt bán mua rượu. Được con không phiền nhá. Mẹ xin con rể ở đây, ở đây này khó lắm. Cá vịt rồi mua rượu bán mua rượu uống. Mẹ bảo không cho chị đi Con không đi uống rượu nữa. Đi ở với con rể không uống rượu. Ở liều này Đừng không còn quyết định gì rồi. Không cho mẹ đi theo đâu. Đấy, bây giờ mẹ biết đấy, khổ thế này đấy. bây giờ mẹ đi là Bây giờ thì đi. Mẹ ạ, à, bây giờ mẹ có chịu cai rượu được không? bây giờ là mẹ trừ rượu rồi cũng uống rượu đấy. Bây Vâng. giờ không có chỗ ở, bố chưa ở với con gái, ở với con rể thôi. Bây giờ là ở với liều này khổ lắm. Đấy, nếu mà mẹ không nghiện rượu ấy thì chồng con vẫn cho mẹ về đấy, nhưng mà mẹ nghiện rượu đấy thì chồng con mới không cho mẹ về đấy. Bây giờ mẹ biết khổ rồi đấy. Bây giờ mẹ không uống rượu chịu rồi. Đấy, từ Không giờ uống trở rượu đi đấy. là mẹ không uống rượu nữa nhá. Vâng. Mẹ phải nghe lời con cơ, đừng uống rượu nữa. Thì chồng con nào về xin chồng con xem chồng con có cho về không. Vâng. Giờ thì chồng con đấy bảo là không cho mẹ về rồi đấy. Vâng. Bây giờ là mẹ là xin con rể ở với nhau thôi. Bây giờ mẹ khác ở đây là sợ lắm, sợ gió này, không nên liều này chả nên cái gì ở. Nào mưa gió Mưa, về là mưa, đổ gió. cả lều đấy, Ờ. không ở được.
xuống này rồi thì không nghe máy nữa. Hai mẹ con thấy im im đi đâu con ngồi dưới đi thôi. Cho đi ở chỗ khác hay là đi đâu thì đi, ở đây cứ toàn cãi nhau. Cho ở tạm mấy hôm nay được mấy ngày rồi. Bác lại chồng nốt đã. Vàng ơi vàng, giỏi quá. Mẹ muốn nói chuyện với con này, gặp con để nói thì nó rõ đấy. Hôm nọ cái Tuyết nó vào nó cũng có nói với mẹ là con đã hiểu rồi. Chuyện của Tuyết này con biết quá nhiều trước mẹ, là nó bảo nó đi khám về nó không có con rồi. Bây giờ mẹ muốn nói với con là từ nay đổ đi là con không gặp cái Tuyết làm gì nữa, vì nói gặp cái Tuyết thì chuyện nó đã dỡ lẽ thế rồi, con không nên gặp nữa. Thôi mẹ, con chuyện này nói chung thì con thấy con cũng nói sớm cho mẹ biết rồi, nhưng mà là cũng chưa có thời gian nào phù hợp nên là con chưa được nói với mẹ. Nhưng mà anh con đưa Tuyết xuống lên nhà mình ấy thì chắc là em Tuyết em cũng suy nghĩ như thế nào, với mẹ nói như thế nào thì là em Tuyết em cũng kể chuyện cho mẹ biết hết rồi. Vì bây giờ con cũng không nỡ lòng nào thì con phải bỏ Tuyết, nên là con vẫn yêu Tuyết. Yêu thì con tương lai đâu mà yêu, con buồn cười nhỉ. Cái Toàn nó người nó nhỏ nhắn xinh xắn như thế mà nó yêu con trước rồi, nó vào nó hộ mẹ làm việc rồi, sao là không cái duyên số thì mẹ không trách đâu. Thế nhưng mà cái Tuyết nó đã trả lời là nó đã không có con đi khám không thể sinh đẻ được rồi. Đến bây giờ con vẫn còn thích nó thì thích kiểu gì? Mẹ cũng phân tích cho con biết, lấy vợ thì phải có con có cái có tương lai thì sau này hạnh phúc của các con mới bền lâu được. Mà có con thì sau này các con già về già các con mới có chỗ nương tựa. Thế bây giờ bảo đã trả lời không có con rồi, con còn cố tình lúc nào Tuyết cái gì, mẹ là không đồng ý đâu. Nếu mà có thì con cái Toàn nó vẫn còn yêu con, vẫn cái đứa thơ khí ấy, yêu con tha thiết con ấy thì thôi mẹ quyết định là con lại quay về cái Toàn cho mẹ, để mẹ còn sắp xếp cái thời gian để mẹ đi ăn hỏi cho con. Không được đâu mẹ. Em Toàn thì cũng là làm cùng trên cơ quan thật, nhưng mà là con là không thấy với Toàn, là con không thấy hợp. Thứ hai nữa là con cũng chỉ xem là em Toàn như em gái thôi, nên là mẹ cũng không bảo con là yêu Toàn được. Con thấy mẹ thì ho khọc khọc cả đêm, ngày thì
làm việc vặt ở nhà, còn tối đến thì nghĩ về chuyện của con là mẹ chả ngủ được, nên là đấy, còn sinh bệnh ra đấy. Thôi mẹ không phải nghĩ nhiều thế ốm ra đấy mẹ. Nên là kiểu con với em Tuyết thì mẹ cứ để kẻ con với em Tuyết thôi, mẹ không phải suy nghĩ gì nhiều đâu. Mẹ bảo mẹ không suy nghĩ thì là sao không được, con có tuổi rồi, mẹ cũng mong tìm có nơi có chốn chứ. Giờ cứ lúc nào em Tuyết bây giờ là mẹ thấy nói từ hôm Tuyết nó kể với mẹ là mẹ không đồng ý tí nào luôn. Nhi cũng thấy buồn quá, ở thế này khổ quá này, không biết làm cái gì được. Đi lên trên xem chị Tuyết có việc gì làm không, có muốn làm thuê không, thuê mình làm không thì. Tuyết ơi, chị có việc gì làm ấy không để em làm với. Vâng, em ở không có việc gì làm, em cũng thấy buồn lắm. Thế bây giờ mấy thì hai mẹ con làm cài chỗ này cho chị để trồng ngô. Yeah. Có việc gì làm thì làm thôi. Vâng. Không cũng thấy buồn lắm chị ạ. Thế em cũng với mẹ ở đây cũng được mấy hôm rồi đấy, thì em thêm tính toán nào thì mình tìm chỗ đi tìm nhà trọ hay là đi về xin chồng, đi đưa mẹ đi về, chứ ở thế này thì làm sao mà ở được, ở này tội nghiệp cho bà lắm. Em cũng hôm qua em cũng định về xin chồng mà về nhà, nhưng mà chồng em đến thì bảo em về. Chồng em đến đây á? Vâng, hôm qua chị không ở nhà, chồng em đến bảo em về nhà nhưng mà không cho mẹ đi theo, và mẹ nghiện rượu quá nên là không cho mẹ em về theo, nên là em không về. Buổi sáng hôm qua đấy thì em chị không ở nhà, em cũng đi tìm nhà trọ sớm rồi nhưng mà không có ai ở nhà. Đi tìm nhà trọ không có người ở nhà. Vâng, nhưng cũng sợ đắt tiền nữa, là không có tiền để ở. Giờ em ở đây tạm, nhưng mà em làm thuê xem thế nào đã. Xong, nếu mà không tìm được nhà trọ thì em sẽ là đưa mẹ về xin chồng em thế nào. Thế qua chồng em đến đây, chồng em bảo thế nào? Bảo em đi về mà không cho mẹ đi cùng hay như này? Bảo em về nhưng mà không cho mẹ em đi cùng đâu, bảo là nát rượu quá, uống rượu nhiều quá, nên là trước về thì đấy cả vịt đi bán đổi rượu, nên là chồng em không cho về. Bây giờ em tính thế nào chứ, bây giờ mẹ là mẹ của mình rồi, bây giờ chồng tất nhiên mình cũng không bỏ chồng được, nhưng mà ý là bây giờ mình cũng phải có trách nhiệm nuôi mẹ, mình bỏ mẹ như thế này là thiên hạ người ta cười cho đấy. Đấy cho nên là em cũng không nỡ bỏ mẹ ở đây, Bây giờ em ở cùng. bây giờ em cũng xem thế nào, xem ai có biết thuốc gì không, hay đi hỏi bác sĩ, hay hỏi có người ta biết thuốc nam, mới hỏi xem là có thuốc nào có bác cai được rượu không thì cai, không thì không cai được rượu này. Cũng nhìn thấy thương lắm, bây giờ vì cái rượu thì mới nát như thế chứ ngày xưa đến nỗi đâu. Mẹ cũng hứa bảo là từ giờ trở đi không uống nữa, nhưng mà chắc người cũng khó chịu đấy, cho là mấy hôm nữa em đi tìm thuốc cho mẹ uống. Thế thì ấy nhá, thế thì bây giờ chị về nhà lấy em đi mặc ủ nữa, thế mà hai mẹ con cào chỗ này cho chị để tí chị trồng ngô. Chị đang bóc ít lạc không nọ, trồng trên kia nó chưa đủ ấy, còn thiếu một ít giống nữa. Chị đi lấy cuốc cho. Con khỏi được chị Tuyết rồi, có việc làm rồi. Mẹ cùng con đi cào nương thuê nhá, kiếm tiền nhá. Của mẹ đâu? Em mặc áo à? Đi đâu rồi? Đi làm thuê thôi, kiếm tiền thôi. Mặc đi làm thì cho mẹ. Thôi con đi làm không? Con mặc ủ được chưa? Dạ. Áo đi. Vâng. Sẵn đây. Giờ đây phải làm với mẹ. dài. Siêu nhạc.
con cũng muốn về với chồng con rồi nhưng mà con lại không nỡ bỏ mẹ ở đây, không thì con theo Bác, chồng con về nhà rồi. Bác bây giờ mấy hôm nay con uống rượu chắc cũng đỡ đỡ rồi nhỉ, con thấy cãi với nhau mấy hả? Vâng. Đấy bác cai dần dần đi, cai được rồi đấy. Chắc bây giờ là không mấy hôm nữa em đi không tìm uống thuốc cho mẹ uống, không uống cai rượu. Đây bác ơi, hai mẹ con làm đi, cào chỗ này để cho cháu đừng ngon. Đấy bác làm đi, hai mẹ con làm. cảm ơn cháu nhé. Vâng. Cháu cũng lấy đi lấy chồng đi. Bác bây giờ bác là muốn làm đấy. Vâng. Thế trước kia chị cũng hay thuê người làm à? Thuê người cào ở đây à? Thì không, trước đây chị hát tự làm thôi, bây giờ dạo này thấy người không khỏe mấy. Với lại cho hai mẹ con phải có việc gì làm. Thế chị cũng định như thế nào, sắp lấy chồng chưa? Chưa biết được nữa. Thôi hai mẹ con làm đi nhá. Vâng. Thế chị cứ về làm việc đi. Em đấy. khắc cào. Bây giờ đứa cháu này tốt lắm đây nè. Vâng. Thế cho ở đây là làm Còn cứ cào cho chị biết nhỉ. bây giờ là ở con về con gái à, mẹ là không uống gì á, giờ phải Nhưng mà ở với cái con rể là không dám uống đấy. đấy, nhưng mà nào ấy thì xin được chồng con thì về ở với con ấy, mẹ không được uống rượu thật đấy nhá. Vâng. Bây giờ bà mẹ là chi rồi không uống rượu, uống rượu là bây giờ là ở khổ lắm. Đúng ở với con rể là không dám uống đấy, bây giờ không uống đấy. Phải mẹ đấy, mẹ cứ uống rượu nhiều, nghiền rượu đấy thì con cũng mới khổ như thế đấy. Bây giờ là mẹ không uống rồi. Con cũng có nhà có cửa mà để mà ở mà vì mẹ thì con cũng mới khổ như thế, về ở cái lều nhỏ hẹp rồi với mẹ đấy. Bây giờ là mẹ không uống đấy, chứ rượu là không uống rồi, bây giờ là chưa tính rồi, bây giờ không uống là con gái hắn khổ với mẹ đấy. Đấy. Bây giờ là mẹ không suy nghĩ lại không uống rồi. Mẹ nói với con là mẹ cấm con không được vào với Tuyết nữa. Giờ Tuyết đã nói với mẹ thế rồi. Giờ nếu mà con cứ cố tình vào với Tuyết là mẹ làm khó dễ cho Tuyết mà làm mất mặt con đấy. Mẹ ơi, con xin mẹ, giờ con nói với mẹ thế này, chẳng lẽ thì em Tuyết đã chịu thiệt thòi rất nhiều rồi, đã không sinh được con rồi, thì bây giờ mẹ lại cấm con không cho con đến với em Tuyết nữa, thì em Tuyết quá tội nghiệp đấy mẹ. Nên là con quyết định con không bỏ em Tuyết đâu, con vẫn cứ yêu em Tuyết đấy. Nếu mà con cứ cố tình như thế thì mẹ lúc là mẹ vào nói Tuyết xong rồi mẹ làm mất mặt con đừng trách mẹ nhé. Mẹ con xin mẹ không được làm thế đâu mẹ. Không làm thế, nhưng mà bây giờ mẹ cũng mong lấy vợ về để mẹ có cháu bế mà. Không được đâu, con quyết định con sẽ không bỏ em Tuyết đâu, vì em Tuyết với con thấy rất phù hợp với con rất thích em Tuyết, nên là mẹ không thể ngăn cấm con được. Đấy, mẹ ngăn cấm con như thế đấy, mà con cố tình thì lúc ý đừng trách mẹ. Mẹ, con nói với mẹ, con không thể bỏ em Tuyết được đâu, vì từng thời gian qua con cũng đã tìm hiểu với em Tuyết, thì
con thấy em Tuyết rất chịu khó chăm chỉ. Cái thứ hai nữa là cũng gặp nhiều cái sự cố khó khăn, em Tuyết cũng cố gắng vượt qua. Dù mẹ có ngăn cấm con thế nào, con cũng không thể bỏ em Tuyết được đâu. Vì em Tuyết là thật sự con đã yêu thương. Thế yêu thương rồi nhưng mà Tuyết đã bảo không có con rồi thì con cứ cố tình để lấy nó thì sao mà có tương lai được. Thời buổi bây giờ ấy, mẹ cũng thấy nhiều đôi cặp vợ chồng người ta chỉ có đẻ 2 đứa. Thế mình cũng lấy vợ thì muốn có con để nối dõi cái tông đường. Thế bây giờ con cứ quyết định như thế. Thế đấy, mẹ đã nuôi con ăn học, có nghề có ngành rồi. Giờ con lại bước vào. Tuyết thì mẹ không chê điểm gì cả, nó ngoan, ăn nói dễ nghe, đạo đức nó tốt hơn. Nhưng chỉ vì nó không có con thì mẹ mới ngăn cản con đó, mà con cố tình thì mẹ chỉ chịu. Con là cái tờ con vẫn yêu em Tuyết mẹ. Mẹ có nói sao nữa thì con vẫn cứ đến với em Tuyết, con không bỏ rơi em Tuyết đâu. Vì em Tuyết đã sống khổ một mình như thế rồi, chẳng nhẽ bây giờ lại cũng vì mỗi cái không sinh đẻ được mẹ đã ngăn cấm con thế không được. Nên là con không để em Tuyết thiệt thòi ở một mình thế được đâu. Mẹ thì thấy cái Tuyết thì mẹ cũng thương thật. Chỉ có vì một ấy là lấy nhau thì phải có con, nhưng mà như thế mẹ thấy khó nghĩ lắm. Vì là con đã quyết tâm như thế thì mẹ không biết kiểu gì được. Thôi mẹ nói nhiều nữa, mẹ nói nhiều thì ốm đau, mẹ còn đau lưng các thứ ho nữa thì không phải nói nhiều nữa mẹ. Con ạ, bây giờ mẹ suy nghĩ rồi. Mẹ bây giờ mẹ gì rồi? Cứ làm uống rượu khổ, bây giờ khổ lắm. Con không khổ theo con là theo mẹ khổ lắm đấy. Bây giờ là mẹ chưa rồi. Đấy, mẹ biết sai như thế thì từ giờ trở đi thì mẹ phải sửa lại đi. Mẹ bây giờ mẹ đã sống khổ đến mức này rồi thì bây giờ thì khổ cả con đấy. Con cũng phải ở cùng mẹ cái lều bé tí, bây giờ phải làm thuê này, kiếm tiền, khổ như thế này đấy. Thì bây giờ mẹ biết sai rồi thì phải từ giờ chỉ đi không uống rượu nữa. Bây giờ là mẹ là biết rồi, biết suy nghĩ là mẹ không uống rượu. Mấy hôm nữa là xem nào đi về xin chồng con xem có cho về nhà ở không. Nếu mà về nhà ở thì mẹ phải cai rượu, không được uống nữa, không được chửi người nữa. Mẹ ấy cứ chửi lung tung, xong rồi như trước chửi cả chị Tuyết, xong rồi bây giờ chửi cả con, chồng con mới không cho ở. Bây giờ mẹ là không chửi ai, con rể con gái con rể không chửi. Đứa cháu này không chửi đấy. Bây giờ mẹ cứ nghĩ lại khổ lắm đấy. Mẹ bây giờ mẹ biết lỗi rồi, mẹ biết sai như thế rồi, mẹ phải thay đổi tính đi nhá. Mẹ không phải sống như trước nữa. Không chửi ai ấy. Sống như trước là ví dụ như mẹ đấy cứ đòi rượu uống thế này không ai chịu được đâu. Xong rồi là bức xúc, đòi rượu, đòi cái này cái nọ, xong rồi chửi lung tung, không ai chịu được đâu. Giờ mẹ phải sống thay đổi tính đi, không sống như trước nữa thì các con mới biết thương mẹ. Giờ mẹ ở đây ấy, con không nỡ về nhà với chồng con đâu, vẫn phải ở đây với mẹ, phải làm thuê vất vả. Vâng, sắp xong rồi. Xong thì trồng luôn nhé em ơi. Vâng. Trồng cho phân này nhé.
Này giải bạt hết rồi. Cái thuốc cái nào có hết. Mấy cái cây trồng tốt. Bây giờ nó mới sống rồi nhỉ? Đúng hả? Giờ nó mới sống nó mới tốt đấy. Bây giờ nắng mới tốt phải không? Cái này đẹp. Quả thối ở quả đẹp nhà ăn toàn thối thôi. Ui, đúng cả thế. Mình nghĩ cũng thấy buồn lắm chị ạ. Cố gắng đi. Ở nhà thì rất thì lung tung. Không thấy bác thay đổi rồi. Chồng mới không cho ở, giờ mới ở thế này buồn lắm, không biết là mới có nhà để ở đúng. Nhưng mà không có mẹ chắc em cũng không khổ đến lúc này đâu. Hôm nay thấy bác thay đổi đấy. Bảo Bác hôm nay ngoan phết nhỉ. Quốc ở bên trên đường đây này. Đưa ra cái chỗ phên chị về lấy không. Bác cứ cho hạt vào nhá. Ngoan thế nào. Ở bên trên đường em ơi, ở bên trên đường là cái ấy. vâng. Mẹ không phải suy nghĩ nhiều nữa. Con thấy nhiều cặp vợ chồng ấy, họ cũng lấy nhau, cũng chẳng thấy cái sinh được con thì họ lấy con nuôi, mà họ vẫn hạnh phúc thôi mẹ. Nên là mẹ, việc này thì mẹ không phải ngăn cấm con đâu. Con nghĩ thế nào nhỉ? Con nuôi người ta thì bây giờ thời buổi bây giờ người ta chỉ có mỗi một cặp vợ chồng chỉ sinh được 2 con. Thế giờ người ta cũng nuôi thì ai người ta cho con để làm con nuôi nào? Mẹ hỏi con như thế. Việc đấy thì thôi cứ tính sau, chắc cũng có cặp đôi nào người ta sinh đẻ nhiều, người ta không nuôi được hết thì mình xin mình nuôi cũng được, mà mình tính sau thôi. Mẹ không Xin phải ai người ta cho, người ta chỉ có 2 đứa con thôi, ai người ta cho mình mới xin. Nếu có thì mình phải mất tiền mua đấy con ạ. Con cứ nghĩ đơn giản lắm, cả một mạng người người ta ai người ta cho con. thôi việc đấy mẹ không phải nghĩ nhiều nữa, nghĩ nhiều là ốm ra đấy mẹ. Phải nghĩ chứ, vì tương lai các con cơ mà. Lúc ấy mẹ già phải chết đi rồi, còn con để lẽ cứ sống hai vợ chồng cứ sống có không có hạnh phúc thì có, tương lai không có thì các con lúc sau này các con ai nương tựa, con nương tựa vào đâu nào? Thế con nuôi không bằng con đẻ. Con suy nghĩ đi cho rồi sẽ nói cho mẹ biết đấy. Mẹ mở những cái người mà từ trước bây giờ đấy, người ta
cũng có câu đấy, con nuôi không bằng con đẻ. Thế bây giờ đấy con phải suy nghĩ đi, suy nghĩ cho chín chắn đi. Con suy nghĩ đủ rồi mẹ. Con cũng biết em Tuyết là không sinh được con lâu lâu rồi, nhưng mà con quyết tâm con không bỏ em Tuyết, nên là con cũng bảo thôi thì con sẽ nói với mẹ sau. Mẹ nói con nhé, từ nay trở đi là không được vào với Tuyết nữa đâu nhé. Xong là mẹ bây giờ phải về họp chi bộ, các bác đang chờ mẹ. Con mà không nghe lời mẹ đừng trách mẹ đấy nhé. Thôi nếu thế mẹ cứ về đi hỏi đi mẹ. Nhưng mà con phải nghe lời mẹ đấy. Mẹ dặn như nào nói như nào. Nếu có là mai mẹ gọi cái Toàn về, mẹ đi hỏi cho con đấy. Thôi việc đấy là mẹ cứ từ từ thôi, mẹ không phải nghĩ thế, không phải làm thế đâu mẹ. Thôi mẹ về họp đi. Mẹ đã nói thế rồi nhá, con phải nhớ lời mẹ nói nhé. Từ nay không đi gặp cái Tuyết đâu nhé. Thôi, Nếu mà ấy là mẹ đừng trách mẹ nhé. mẹ về họp đi mẹ, không các bác chờ đâu đến giờ rồi. Mẹ nói nào thì nói thôi, con quyết định con không bỏ cô ấy đâu. Cô ấy là người yêu quý của con đấy. Hy vọng là nó nghe lời mình. Giờ về đi họp chi bộ một tí. Mẹ lúc nào cũng nói đến con thư ký cái Toàn. Con đã bảo không thích rồi, mẹ cứ ép con vẫn phải yêu em Tuyết rồi. Nên mẹ con nói như nào thì nói, con vẫn phải yêu em Tuyết rồi. Con thư ký Toàn đấy, con nói với mẹ bảo là chỉ là coi là em gái thôi. Nhưng con quyết định con phải vào ở với em Tuyết. Đợt này con đi mang cả quần áo đi ở luôn với em Tuyết, không về nhà. Tôi quyết định